Welcome to Google Sheets. Xin chào các bạn đến với Google Sheets. Hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu về chủ đề lọc dữ liệu với hàm query và các toán tử and or. Thì trong cái video 024, 025 tôi cũng đã giới thiệu với các bạn về cách lọc dữ liệu với hàm query và các đấu số cú pháp của hàm query. Thì trong cái phần video tiếp theo tôi sẽ hướng dẫn chi tiết hơn các bạn với các điều kiện lọc, đó là toán tử kết hợp and or. Thì hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu đầu tiên, đó là chúng ta tìm hiểu về query với toán tử. Thì về cú pháp nó vẫn tương tự và data đầu vào lựa chọn điều kiện đó là chúng ta đưa vào điều kiện, đó là phải có chữ where ở trước và chúng ta đưa vào điều kiện để chúng ta tìm kiếm. Thì ở đây chúng ta sử dụng toán tử điều kiện, đó là lọc cột thành tiền là nhỏ hơn 4 triệu. Thì ở đây tôi sẽ làm lại chi tiết để cho các bạn xem. Đầu tiên là chúng ta sử dụng where thì chúng ta vẫn là data, chúng ta lấy lại data A1 đánh y và chúng ta thấy đó là chúng ta sử dụng select dấu nháy đơn nhớ đôi select cột A B A R I thêm điều kiện where là bây giờ chúng ta cần tìm, đó là ở bàn Hà Nội, đó là cột A bàn Hà Nội là một test, cho nên chúng ta phải có giấy nhớ đơn và khóa giấy nhớ đầu khóa và chúng ta tìm tiêu đề, chúng ta enter, nó sẽ lọc ra các đơn vị là Hà Nội. Chúng ta thấy là như vậy. Và chúng ta thay đây bằng Huế thì nó sẽ lọc bằng Huế. Chúng ta thấy nó sẽ lọc các kho hàng là bán tại Huế. Thứ hai, chúng ta cần tìm, ví dụ như chúng ta thay bằng đó là chúng ta bằng khắc Huế thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Khắc Huế thì chúng ta sẽ bấm vào là dấu khắc, cái đấu số khác thì nó sẽ lọc ra các đơn vị nào khác Huế, thì trong đó là các Hà Nội, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh, thì nó sẽ lọc ra Đà Nẵng và loại Huế ra. Thì nó là như vậy. Thì nếu chúng ta cần tìm toán tử lớn hơn thì chúng ta làm như thế nào? Thay vì chúng ta cần tìm thành tiền là cột y là sẽ lớn hơn là 3 triệu, thì chúng ta chú ý là 3 triệu đó là số toán tử là number, cho nên chúng ta không có giấy nhớ đơn, chúng ta enter thì nó sẽ lọc ra các đơn vị nào có cái đơn hàng nào có cái mức thành tiền là lớn hơn 3 triệu, thì đó là cái lớn hơn, hoặc là bằng 3 triệu, hoặc là nhỏ hơn hoặc bằng. Chúng ta thay có cái từ đó, nó sẽ lọc theo điều kiện là nhỏ hơn hoặc bằng, hoặc là nhỏ hơn 3 triệu, và nó sẽ loại bỏ tất cả các thành tiền nào, cái cột thành tiền nào là lớn hơn 3 triệu thì nó sẽ loại bỏ đi, lớn hơn bằng 3 triệu nó sẽ loại bỏ đi. Đó là làm việc với các toán tử. Thì bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu về cái kết hợp query với and or là như thế nào. Thì chúng ta thấy là cái về các cú pháp ở đầu thì chúng ta vẫn tương tự như các phía trước, nhưng mà ở đây chúng ta chú ý nó sẽ thêm các điều kiện, đó là cột Hà Nội, cột A là Hà Nội và cái danh thành tiền là lớn hơn 3 triệu, và hoặc là chúng ta giữa hai cái một cái nhóm cái điều kiện là chúng ta sẽ nhóm bằng cái giấy ngoặc, và hoặc đây chúng ta thêm hoặc nữa là chúng ta nhóm cái điều kiện thứ hai, đó là các kho hàng nào khác Hà Nội và có doanh số có thành tiền là lớn hơn 2 triệu. Thì mục đích này, ví dụ như nhiều lúc chúng ta có chính sách khuyến mãi cho từng vùng miền khác nhau, phụ thuộc vào mức doanh số của từng vùng. Ví dụ như vùng phát triển chúng ta có cái doanh số cần phải yêu cầu về doanh số cao hơn chúng ta mới có khuyến mãi, hoặc là các vùng có điều kiện kinh tế khó khăn hơn chúng ta mới có khuyến mãi, thì chúng ta sẽ làm như vậy. Thì ở đây tôi sẽ là bỏ đi và chúng ta đã làm lại thực hành như vậy. Đầu tiên là chúng ta sử dụng query ở đây chúng ta vẫn lấy là data là từ A1 đến Y. Sau đó chúng ta sử dụng là select, ở đây chúng ta sử dụng loại bỏ là chúng ta lấy là cột A, cột B, cột R, cột A, cột R và cột Y, và chúng ta điều kiện qua ở đây chúng ta cần cột A là bàn Hà Nội và là cột Y
là có doanh số là lớn hơn 3 triệu. Và chúng ta khóa lại, lấy tiêu đề. Chúng ta thấy là nó đã lập ra tất cả các đơn vị là Hà Nội và đã có cột thành tiền là lớn hơn 3 triệu. Thì bây giờ chúng ta muốn là khuyến khích thêm các vùng khác Hà Nội nhưng mà có doanh số 2 triệu thì chúng ta vẫn lấy, thì chúng ta nhóm cái cột Hà Nội điều kiện này lại. Thứ nhất là chúng ta nhóm lại và chúng ta hoặc này, thêm hoặc này là cái cột A là khác Hà Nội và nhưng mà có doanh số là cột Y, có thành tiền là cột Y là lớn hơn 2 triệu. Xong chúng ta khóa lại cho nhóm cái điều kiện sau và chúng ta enter thì nó sẽ lập ra tất cả các kho hàng nào là của Hà Nội nhưng mà lớn hơn 3 triệu và các đơn kho hàng nào là của các đơn vùng khác ngoài Hà Nội như là Huế, Đà Nẵng nhưng mà có mức thành tiền là lớn hơn 2 triệu. Thì chúng ta đã lập ra như vậy. Thì hôm nay tôi đã giới thiệu các bạn video về hàm query với các toán tử và các điều kiện where and or. Thì chúng ta kết hợp lại với nhau, nó tạo ra một cái lọc nó linh động hơn. Thì một lần nữa xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Nếu các bạn có vấn đề gì thắc mắc, các bạn có thể để lại dưới bình luận comment để tôi có thể giải đáp. Một lần nữa xin cảm ơn các bạn. Nếu các bạn muốn tải video này về các file này về chúng ta để tham khảo thì chúng ta có thể vào sheet link file, chúng ta quét mã QR code và tải file. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video này. Nếu các bạn thấy hay, xin các bạn like, subscribe và chia sẻ cho mọi người cùng theo dõi. Xin cảm ơn các bạn.